sai bị hợp lý là hổ báo có to đến đâu phải đua sói bé tí. Làng này là căng đét, tộc này là chất lượng, không phải là ăn đét, nhưng tộc này là bất tử. Trưởng tộc là bố sói trông của bà chủ cây, người dân là biệt đội cân hết tất cả đối thủ vây. Làng này là căng đét, tộc này là chất lượng, không phải là ăn đét, nhưng tộc này là bất tử. Trưởng tộc là bố sói trông của bà chủ cây, người dân là biệt đội cân hết tất cả đối thủ vanh động. Độ tộc, độ tộc, mời em về với tộc của anh, mời em về với tộc của anh. Độ tộc, độ tộc, độ tộc, mời em về với tộc của anh, mời em về với tộc của anh. Làng này là căng đét, tộc này là chất lượng, không phải là ăn đét, tộc này là bất tử. Trưởng tộc là bố sói trông